Hằng và ca sĩ Anh Tâm kết hôn vào năm 2017. Rất nhiều người ghen tị với Phương Hằng khi cô lấy được một người chồng vừa điển trai, hát hay, rất tâm lý và chiều vợ. Anh Tâm từng được khán giả biết tới qua ca khúc Một cuộc tình tan vỡ song ca cùng Minh Hằng khi cả hai cùng một công ty đào tạo ca sĩ. Phương Hằng cho biết cô từng hâm mộ ông xã khi anh hát chung với Minh Hằng. Sau này cô quyết định kết hôn vì nhận thấy nhiều đức tính tốt đẹp của ông xã. Trong phim Gạo Nếp Gạo Tẻ, Phương Hằng, vai Minh cũng gây được ấn tượng với nhiều khán giả. Nếu như trong phim, Minh có vẻ ngoài ngố tàu, mái tóc xoăn tít thì ngoài đời lại rất xinh đẹp và sắc sảo. Ít người biết rằng, Phương Hằng đã lập gia đình với ca sĩ Anh Tâm vào đầu năm 2017. Sau cưới 2 tuần, Phương Hằng đi casting và nhận được vai diễn trong Gạo Nếp Gạo Tẻ. Gần 1 năm quay phim, nữ diễn viên nhận được sự hỗ trợ rất lớn từ ông xã. Chồng Phương Hằng đã thu xếp công việc, đi theo và làm trợ lý cho vợ. Chỉ trừ một ngày, anh rất bận, còn lại, chồng luôn túc trực hộ tống tôi đi khắp mọi nơi. Nhờ có chồng trợ giúp mà tôi yên tâm hơn rất nhiều. Bạn biết mà, vợ chồng mới cưới, ai lại muốn xa nhau? Chỉ vì lo cho tôi mà anh phải gác lại công việc, tôi cần gì thì anh ấy đáp ứng ngay, Phương Hằng chia sẻ. Cũng theo Phương Hằng, trong khoảng thời gian cô đi quay, ông xã làm hết việc nhà, bởi vậy cô có thể yên tâm và tập trung cho vai diễn. Rất nhiều người ghen tị với Phương Hằng khi lấy được một người vừa điển trai lại rất tâm lý và chiều vợ. Dàn sao giữa đám cưới diễn viên Phương Hằng. Nhiều nghệ sĩ, đặc biệt trong lĩnh vực phim ảnh đã dành thời gian đến chung vui cùng Phương Hằng, Anh Tâm trong ngày vui của cặp đôi. Hôn lễ của diễn viên Phương Hằng và ca sĩ Anh Tâm đã chính thức diễn ra tại Thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 23 tháng 3. Hơn một năm yêu nhau, Phương Hằng và Anh Tâm quyết định góp gạo thổi cơm chung. Sau lễ vu quy được tổ chức ở nhà, tiệc cưới diễn ra tại trung tâm tiệc cưới ở quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Nếu như Phương Hằng là gương mặt quen thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ, thì Anh Tâm lại gặt hái nhiều thành công trong lĩnh vực ca hát. Dù không quá ồn ào, nhưng cặp đôi vẫn thu hút sự quan tâm đặc biệt của khán giả khi công bố tin vui của cuộc đời. Tại sảnh tiệc, Phương Hằng xinh như cô công chúa khi diện bộ váy xòe màu vàng đồng. Nữ diễn viên trang điểm ngọt ngào, góp phần khắc họa rõ nét sự trẻ trung tươi mới trong ngày cưới. Được biết, bộ váy cưới mà do đích thân Anh Tâm chọn cho vợ. Trong hôn lễ, Phương Hằng tiếp tục diện hai bộ váy xòe màu trắng và hồng pastel. Cả hai thực hiện các nghi thức truyền thống. Trong suốt tiệc cưới, Phương Hằng và ông xã luôn rạng ngời hạnh phúc. Không khí tiệc cưới sôi động hơn khi chú rể khoe giọng, hát tặng cô dâu và quan khách.